Đến từ quý vị thính giả các bác đài. Tiếp theo thì anh Lê Kim chia sẻ là tỉnh lộ 10 đi ra Lê Đức Anh thì thoáng mà nắng nóng lắm. Dạ em cảm ơn Lê Kim nhiều. Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Xí, Bạch Đằng, Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Xí, Bình Thạnh thì sẽ đông di chuyển chậm. Đó là thông tin giao thông mà anh Duy chia sẻ. Nguyễn Du từ khu công nghiệp đi ra DT 743 ngã tư Chiêu Liêu thì xe đông di chuyển chậm. Dạ, đó là thông tin giao thông đến từ thính giả Trần Đạo. Đây là ở khu vực tỉnh Bình Dương ạ. Tiếp theo thì cầu Bình Triệu, thành phố Thủ Đức đi qua Bình Thạnh xe đông di chuyển chậm. Nguyên nhân là có một cái xe tải nặng đang bị hư nằm bên trái hướng đi về Bình Thạnh, hướng lên cầu về Bình Thạnh. Dạ, cảm ơn anh Duy rất là nhiều về thông tin này. Tiếp tục thì một thính giả có chia sẻ là giao lộ DT 743 và DT